Xin chào tất cả các bạn. Nail Tech for Everyone luôn muốn được đồng hành cùng các bạn để hoàn thành một bộ nail đẹp. Đòi hỏi chúng ta phải luôn chăm chút cho từng bước, từng thao tác một. Như các bạn đang xem trên màn hình này, mình đã đầu tư thời gian lẫn sự tập trung cao độ cho từng bước làm, như gắn móng, đắp bột và mài dũa để tạo ra một bộ móng đẹp hoàn hảo. Để cho bộ móng đạt được đến đỉnh điểm và cái đẹp được thăng hoa, thì phần sơn vẽ, trang trí, design là phần không thể thiếu. Chính vì lẽ này mà mình đã chia sẻ cái video này để các bạn cùng tham khảo nhé. Hy vọng các bạn sẽ hài lòng với cách vẽ layout này. Xin hãy luyện tập cách vẽ này để tạo ra the best nail layout nhanh, gọn lẹ và dễ kiếm tiền. And here we go. Các bạn nha, hôm nay mình sẽ review cho các bạn xem một cái cách vẽ đơn giản chỉ bằng một cái cọ râu và một cái cọ treo nhé. Mình sẽ vẽ đơn giản thôi nhưng mà dễ kiếm tiền nha mấy bạn. Ok, thì đầu tiên nhất là mình sẽ vẽ ngón út ha, ngón tay út trước. Thì mình chỉ vẽ line thôi, gọi là freestyle thôi mấy bạn. Line đơn giản thôi. Đầu tiên nhất là mình sẽ vẽ cái này trước. Mình đi từ trên xuống dưới ha, mình đi như thế này. Đó, tạo, bạn nhớ là vẽ một cái curve, tạo cái đường curve thôi ha. Có cái đường curve là được rồi. Cố gắng các bạn tạo cái ọt đó, các bạn thấy không? Có cái ọt. Mình cố gắng mình tạo cái ọt, thấy chưa? Mình nhớ là mình ráng mình lắp đều về cho nó, ok? Cái một đường ha. Mình zoom bự ra cho các bạn coi ha. Cái tiếp là mình dùng cái cọ râu, mình vẽ một cái đường line song song với nó, mình tạo một cái ọt luôn ha. Đó, mình tạo cái ọt ra, mình đồ lại, mình đồ ra cho nó cong một chút xíu, thấy chưa? Cái này bạn dùng cái cọ râu bạn đi lại cái đường này nãy cho nó là cái đơn giản vậy thôi ha. Nếu mà bạn thấy ở trên nó bự quá, bạn dùng cái cọ acetone làm lại cái line trên này. Đó là mình xong một cái ngón út ha. Rồi mình cho cách phá hơi đi, mình để lâu quá nó lan. Ok, rồi ngón út bên đây thì bạn cũng chạy nhưng mà bạn đi ngược lại, ok, bạn tạo một cái ọt, bạn đi từ dưới lên trên. Đó, đơn giản như vậy ha. Ok, xong rồi bạn dùng cái cỏ này, bạn dùng cái cỏ râu, bạn vẽ một cái đường line cũng song song luôn. Đó, bạn thấy nó có nét không? Rồi mình cho khách hơi. Bây giờ tới ngón tay trỏ. Ngón tay trỏ thì mình sẽ vẽ hai cái line. Mình vẽ hai cái line. Mình vẽ một cái line từ bên đây. Mình đơn giản là mình làm như thế này, vẽ cái line đây. Mình tạo một cái ọt luôn. Đó, mình chạy lên, nhớ giữ cái chui. Rồi bạn giữ cho nó có cái chui trên đó ha. Đó, chạy. Mình giữ cho nó có cái chui, đừng làm mất cái chui là nó mất đẹp ha. Cái đường cong đó mình thấy chưa? Xong rồi bên này bạn sẽ cho nó một cái chút xíu ngoài đây được rồi. Đó, làm đơn giản thôi, bạn đừng vẽ bự nha, bạn vẽ đơn giản thôi nha, bạn đừng có vẽ nó bự quá.
mà mình nhớ cái nét cho nó cong cong vậy thì nó cái tay nó mới nhuyễn lại ha, bạn thấy chưa? Rồi bên này mình vẽ cũng giống vậy luôn, mình vẽ đơn giản thôi, không cần cầu kỳ nhiều ha. Mình chạy từ trên xuống dưới đó, mình uốn nó ra, mình lắp nó lại. Bạn vẽ một cái bộ nail này khoảng chừng 10 tới 15 phút thôi ha, không cần vẽ cái này là mình vẽ sơ cái line chơi sơ thôi mà đó. Xong rồi bạn bên này bạn ngoặt bên này lại chút xíu, có thể bạn làm bên này khác hơn chút xíu, bên này bạn làm khác hơn chút xíu, bạn vẽ ngay chỗ đây, vẽ trên đây đó, thấy không? Bạn đi trong cái cậy này nè, bạn không cần nó phải giống nhau nha, mình đi trong cái cậy này cũng được nữa đó, bạn thấy chưa? Đơn giản như thôi mà nó rất là hiệu quả nha. Giờ cái ngón giữa thì mình sẽ đi từ trên đây, mình đi một cái đường cong, mình đi hình chữ S đi ha. Mình ngoặt cái này xuống, mình ngoặt từ cái này xuống nè đó, mình ngoặt ra, bạn để này cho nó có cái râu đó, bạn thấy không? Mình vẽ bên đó trước, xong rồi mình vẽ ngược trở lại bên này thành chữ S nha đó, mình vẽ nè, bạn thấy chưa? Vậy nó đơn giản thôi nhưng mà nó không cầu kỳ nha mấy bạn, nhưng mà nó sẽ có hiệu quả rất là cao, hiệu quả kinh tế, bạn thấy không? Hiệu quả kinh tế rất cao ha. Ở dưới đây mình làm ở chỗ đây nó bự ra chút xíu nè, trong ở dưới đây mình làm cho nó dày ra đó, mình đồ lại thấy chưa? Đơn giản nha, nó tạo ra một cái nét nó gọi là cái nét nó dịu á. Đây bắt đầu mình ngay chỗ này mình ngoặt ngay đây xuống nè, bạn thấy không? Mình bỏ xuống đó, xong rồi bạn quanh bên đây qua chạy cái tay. Cái này là bạn vẽ bằng cái mũi thì nó sẽ ra được cái nét, những cái nét mình cần ha. Bạn vẽ bằng cái mũi nha mấy bạn, bạn không vẽ bằng cái thân. Cái này là mình vẽ cọ treo á, mà muốn cho nó đẹp á là các bạn vẽ bằng cái mũi. Vẽ bằng cái mũi. Mình chạy, tại vì mình vẽ từng ngón xong mình phơi, mình không muốn nó lon ra nha các bạn, không muốn nó lon ra đó. Rồi chỗ đây bạn vẽ thêm một chút xíu ở đây cho nó có cái nét. Riêng ngay chỗ đây bạn bỏ thêm cái góc này, bỏ ngay góc này chút xíu. Rồi riêng cái ngón tay trỏ này thì mình sẽ vẽ như thế này. Mình sẽ đi từ trên đây xuống dưới, mình đi cho nó có một chút xíu vậy đó, mình đi cho nó có cái độ cong. Mình lấy trên đây cho nó có chút xíu nè. Bạn thấy ngay trên đây cái nét nào mình có thể cho cái này, cái nét này nó lên chút xíu nè đó, bạn thấy nó ngoẹo vào chỗ đó chút xíu ha, đơn giản như thôi. Xong bên này mình quật nó lại. Bạn thấy không? Quá đơn giản, không cầu kỳ nhưng mà dễ kiếm tiền ha. Rồi ngón này mình cũng làm giống vậy luôn. Mình chạy như vậy luôn, chạy quẹo đây, xong rồi bạn có gì bạn ngoặt nó lên này nè, thấy không? Đó, bạn ngoặt nó lên giống vậy đó.
Ở trên đây bạn có thể làm đơn giản đó. So when the Friday or Saturday? Mình vẽ bên hông này, thấy không? Mình nói với các bạn là mình vẽ line nó không cầu kỳ nha, mình vẽ đơn giản thôi mà rất là đẹp ha. Nhớ đừng có vẽ cái line cho nó bự nha mấy bạn, đừng vẽ cái line nó bự thì nó không có đẹp. Thì riêng cái đây thì mình sẽ vẽ là mình vẽ hai cái line từ dưới lên trên, xong một cái mình dạt ngang qua ha. Mình đi một cái line nè, nguyên cái ngón cái này nè, thì mình sẽ đi đây, mình đi từ đây. Vấn đề là mình tạo cái ọt đó mấy bạn, đó, một cái ha, xong rồi mình đi một cái line nhỏ bên đây, rồi xong chưa mấy bạn thấy không? Xong rồi mình bắt chéo từ bên đây, bắt chéo ngay chỗ đây nè, bắt chéo lại đó. Ok, mình làm tương tự như cái này, cái này mình bắt cái dưới là lên. Mình thấy từ cái nhỏ rồi bắt đầu mình dỡ cái tay lên nè, đó thì nó sẽ có cái mà ở dưới cái góc thì nó bự, ở lên trên nó nhỏ bằng đè xuống nè, bằng đè xuống. Cái đầu tiên là bằng đĩa xuống, bằng lấy nó có mực á, có nước sơn á, bằng như nè, mình đè nó xuống, rồi bắt đầu khi mình vẽ thì mình dỡ lần ra, mình thấy không? Mình dỡ nó lần ra, rồi đơn giản thôi, vẽ thôi, rồi xong. Như thế là mình đã vẽ hoàn thành ha. Rồi chào các bạn nha. Sau khi mình vẽ thì cái tay nó sẽ ra như thế này nha. Các bạn sẽ review nha, từng ngón nha, từng ngón một con ghét, rồi nó qua tới ngón cái. Ok, and then another hand, nó sẽ ra như thế này. Ok, rồi mình sẽ cập nhật mình sẽ cập nhật cái hình ảnh cuối cùng cho một bộ tay này luôn nha mấy bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video đó. Nếu các bạn thích thì hãy like, share và subscribe cho mình nha, để cái video này được nhiều người biết tới. Ok, thank you và hẹn gặp lại. Bye bye.